anh chị em, hôm nay là ngày 11 tháng 9 2023, 11 giờ 16 phút buổi sáng giờ California. Mình sẽ tóm lược bản tin đọc báo hôm nay. Trước khi vào bản tin thì cái thông báo là ngày thứ bảy này đó là lúc 11 giờ sáng tới 2 giờ 30 sẽ tổ chức tưởng niệm chiến thắng cổ thành Quảng Trị, thì sẽ tổ chức ngay cái tượng đài ở cái vườn công viên lịch sử đó. Trong đó nó có cái viện bảo tàng của Việt Nam Cộng Hòa với lại thuyền nhân ở trong đó, ở San Jose. Mời quý vị anh chị em đến đó tham dự. Thì mình xin đọc báo hôm nay. Tóm tắt là nhà phân tích của CNN và nhà hoạt động đảng Dân Chủ Van Jones hôm ngày 7 tháng 9 cho biết đảng Dân Chủ đang bắt đầu thì thầm về vấn đề tuổi tác của Tổng thống Joe Biden trong cuộc đua năm 2024 sắp tới. Tôi nghĩ rằng người thuộc đảng Dân Chủ nhìn vào những con số cuộc thăm dò gần đây này đã nói rằng những lời thầm thì về tuổi của Joe Biden và cuối cùng cũng xuất hiện trong dữ liệu này. Jones nói trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình CNN vào ngày 7 tháng 9, mọi người đang nói xấu họ đang lắng về Joe Biden. Ông ấy giống như một người ông là bạn yêu quý, bạn tin tưởng, bạn nợ rất nhiều. Nhưng bạn bắt đầu băn khoăn liệu bạn có giao cho ông nội này một công việc căng thẳng không? 6 năm nữa hay bạn muốn cái gì khác cho ông ấy? Một cuộc thăm dò của CNN CSRS công bố ngày 7 tháng 9 cho thấy 74% nói rằng Biden 80 tuổi không có sức chịu đựng và sự nhạy bén để phục vụ hiệu quả với tư cách tổng thống. Chỉ có 26% cho biết ông sẽ trở thành ra tranh cử một nhiệm kỳ khác. Dữ liệu cho thấy con số này đã tăng 7 điểm phần trăm kể từ tháng 6, khi 67% người dân tin rằng ông không có những khả năng đó cho chức tổng thống, và từ mức 51% vào tháng 11 2019. Cuộc thăm dò cho thấy tổng thể 61% cử tri không tán thành cách Biden thực hiện nhiệm vụ tổng thống, khiến ông chỉ có 39% cử tri tán thành hiệu suất của ông trong công việc. Theo cuộc thăm dò, 58% cử tri cho rằng các chính sách của Biden đã khiến điều kiện kinh tế trở nên tồi tệ hơn, với 55% nói rằng họ không nghĩ ông ấy quan tâm đến họ, 72% nói rằng ông ấy truyền cảm hứng cho niềm tin vào họ, và 67% nói rằng ông ấy không quan tâm đến họ, một tổng thống mà họ cảm thấy tự hào. Trong số các cử tri của đảng Dân Chủ, cuộc thăm dò cho thấy 67% nói rằng họ muốn có một ứng cử viên khác cho đảng trong cuộc bầu cử 2024 sắp tới, với 82% thích chỉ ai đó ngồi Joe Biden, tăng thêm 13 điểm phần trăm kể từ tháng 3 theo cuộc thăm dò. Gần một nửa hay 49% đảng viên đảng Dân Chủ cho rằng tuổi tác của Joe Biden là mối lo ngại lớn nhất cho họ về việc ứng cử vào 2024. Tuy nhiên 86% tin rằng ít nhất có khả năng Biden sẽ trở thành ứng cử viên của đảng Dân Chủ vào năm 2024. Jones nói tuổi của Biden là điều đang được nói đến. Mọi người sợ hãi không dám nói bất cứ điều gì về vấn đề này, nhưng tôi nghĩ điều quan trọng đối với chúng ta là phải có cuộc trò chuyện này ngay bây giờ. Tôi nghĩ đây có thể là đáy của cuộc bỏ phiếu. Đối với Joe Biden, ông ấy có thể thăng tiến nếu nền kinh tế cải thiện, nhưng hiện tại kinh tế đang trở nên tốt hơn và những lo ngại về nền kinh tế đang trở nên tồi tệ hơn. Ủy ban giám sát giải trình Hạ viện cho đảng Cộng Hòa lãnh đạo hôm thứ Tư đã yêu cầu cơ quan lưu trữ quốc gia giao nộp nhiều hồ sơ hơn từ thời Joe Biden làm phó tổng thống. Ủy ban để tìm kiếm quyền truy cập đặc biệt không hạn chế vào hồ sơ án của cơ quan quản lý hồ sơ và lưu trữ quốc gia NARA có tiêu đề hồ sơ về Hunter Biden và James Biden và các giao dịch kinh doanh nước ngoài của họ. Hồ sơ gần đây đã được công bố do một vụ kiện đang diễn ra về đạo luật tự do thông tin của American First Legal. Hội đồng giám sát Hạ viện trước đây đã yêu cầu NARA công bố hồ sơ về những năm Biden làm phó tổng thống trong những thời điểm trùng lập với hoạt động giao dịch con
trai của ông là Hunter Biden ở Ukraine. Đặc biệt là các email được ký với các bức danh như Robert Peter, Robin Ware và Koji RB, là cái mật mã tên bí danh của Joe Biden đó. Yêu cầu mới nhất của giám sát bao gồm các liên lạc giữa các nhân viên lúc đó, Biden và các đối tác kinh doanh của con trai là Hunter Biden. Trong một ví dụ, vào ngày 4 tháng 12 2015, Eric Schwerin, một cộng sự kinh doanh lâu năm của gia đình Biden, đã viết cho Kate Bedingfield tại văn phòng phó tổng thống, đưa ra những câu trích nhà trắng. Tin ông Joe Biden đến Hà Nội, ông ta buồn ngủ lại tiếp tục. Trong một loạt các tình tiết không theo trình tự và tiếp tuyến ngày càng trở nên kỳ lạ, vào cuối cuộc họp báo toàn cầu tại Hà Nội, Việt Nam dự kiến kết thúc hội nghị chương trình G20 của New Delhi, Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố rằng ông sẽ để đi ngủ. Một lúc sau, các trợ lý báo chí yêu cầu kết thúc hội nghị, dường như nhằm mục đích đuổi ông ra khỏi sân khấu. Thế nhưng Joe Biden đi ngủ mà ông được rồi thì bị đuổi ra. Cái người trợ lý của ông, những người đó kiểm soát ông ta đó. Không rõ giữa thái độ mệt mỏi của Joe Biden. Theo Madeleine T, câu trả lời của ông được câu hỏi về việc Hoa Kỳ đặt lợi ích chiến lược trên nhân quyền. Điều gì đã khiến thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre đóng cửa nhà báo? Sau khi nói khoảng 20 phút, với một loạt các đề cập đến John Wayne, cowboy người da đỏ, lính ngựa mặt chó, hoặc bằng những bình luận kỳ quái như thậm chí còn đáng lo sợ hơn một cuộc chiến tranh hạt nhân và sự nóng lên toàn cầu sẽ tăng lên 1.5 độ trong 20 đến 10 năm tới. Biden tuyên bố khi kết thúc cuộc họp báo: nhưng tôi nói cho bạn biết điều này, tôi không biết về bạn nhưng tôi sẽ để đi ngủ. Một lúc sau, Tổng thống được hỏi suy nghĩ của ông về Thủ tướng Trung Cộng Lý Bằng, người đã tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 thay mặt cho nhà lãnh đạo Trung Cộng Tập Cận Bình. Biden trả lời rằng: chúng tôi đã nói về những gì chúng tôi đã nói tại hội nghị nói chung. Chúng tôi đã nói về sự ổn định. Chúng tôi đã nói về việc bảo đảm rằng thế giới thứ ba, thế giới thứ ba, Nam bán cầu có quyền truy cập vào sự thay đổi. Nó có quyền truy cập chúng tôi, nó không hề mang tính đối đầu. Anh ấy đến gặp tôi, anh ấy nói tôi không nghe được. Và sau đó, Jean-Pierre ngắt lời Biden nói qua hệ thống loa: cảm ơn mọi người, cảm ơn. Biden trả lời có vẻ bối rối, tất nhiên là trả lời họp báo không được, là cuốn gói luôn. Hôm nay là đúng ngày 22 năm 911. Tiếng chuông vang lên ở khu vực Giro, nghĩa là các công trường Giro đó, và những lời tưởng nhớ trong long trọng vang lên khắp nơi nước Mỹ. Từ người Mỹ hôm thứ Hai nhìn lại nỗi kinh hồn di sản của vụ 11 tháng 9. Tháng 11 ngày 9 nhé. Có lẽ mình cũng quên chưa chắc nha. Như ngày 9 tháng 11 và 11 tháng 9 vậy đó. Mọi người tập trung, chắc hôm nay là tháng 9 là đúng rồi đó. Đúng rồi, ngày 11 tháng 9, xin lỗi. Người tập trung tại các đài tưởng niệm, trạm cứu hộ, tòa thị chính, khuôn viên trường và những nơi khác để kỷ niệm 25 năm vụ tấn công khủng bố đẫm máu nhất trên đất Mỹ. Gần 3.000 người thiệt mạng và những chiếc máy bay bị cướp đâm vào trung tâm thương mại thế giới ở New York, lầu 5 góc Shakespeare, Pennsylvania, và đồng thời vụ tấn công đã định hình tại chính sách đối ngoại và lo ngại trong của nước Mỹ. Edward Delman nói với: khi đến mặt đất, đối với những người trong chúng ta đã mất người vào ngày hôm đó, ngày đó vẫn đang diễn ra. Mọi người khác nhau được bước tiếp và bạn tìm ra cách để tiếp tục con đường. Những ngày đó luôn xảy ra với bạn. Ground Zero là cái nơi mà bị nổ đó, để tôn vinh người anh rể đã bị giết của mình, Danny McGinney. Tổng thống Joe Biden dự kiến sẽ tham dự một buổi lễ tại căn cứ quân sự ở Anchorage. Chuyến thăm của ông trên đường tới Washington DC sau chuyến đi đến Ấn Độ và Việt Nam là một lời nhắc nhở rằng các tác động của vụ 11 tháng 9 đã được cảm nhận ở mọi nơi trên đất nước, dù ở những nơi xa xôi. Các cuộc tấn công bằng máy bay bị cướp đã cướp đi sinh mạng của gần 3.000 người và định
hình tại chính sách đối ngoại cũng như những lo ngại trong nước Mỹ. Tin với ông Putin, Tổng thống Nga Putin được cho là muốn người bị sát hại quay trở lại, có lẽ để đổi lấy việc trao đổi tù nhân với nhà báo Mỹ đang bị giam giữ Evan Gershkovich, 31 tuổi, những người khác bị giữ ở Nga. Sát thủ Vadim Kasivkov, 58 tuổi, bị cầm tù ở Đức vì tội sát hại thủ lĩnh quân nổi dậy Chechnya Yeltsin Kagoshvili theo kiểu hành quyết. Năm 2019, Putin đã tìm cách trao đổi tù nhân cho sát thủ người Nga của mình trước khi anh ta kết án vào năm 2021. The Wall Street Journal đưa tin các quan chức nói với tạp chí rằng Hoa Kỳ đang tìm kiếm sự trở lại của cựu chiến binh thủy quân lục chiến Hoa Kỳ Paul Whelan và Gershkovich của tạp chí, và Kasivkov là đòn bẩy chính trị. Trên thực tế, các nguồn tin cho biết Putin chỉ quan tâm đến việc giao dịch với Kasivkov. Các quan chức từ một quốc gia nói với tạp chí rằng có thể đạt được một thỏa thuận cho Whelan, Gershkovich và lãnh đạo phe đối lập Putin Alexei Navalny. Theo báo cáo, Đức chưa cho biết liệu Kasivkov có thể thương lượng được hay không, và các luật sư của chính phủ đã đưa ra ý kiến trong hồ sơ pháp lý về một kẻ sát nhân bị kết án bị hạn chế trong việc trao đổi tù nhân. Kiev, Ukraine và nền tảng điều tra của Bellingcat của nó đã góp phần xác định Kasivkov là kẻ giết Kagoshvili và bị cáo buộc có mối quan hệ với tình báo Nga, trước đây gọi là FSB. Theo hệ thống của tòa án Đức, Kasivkov đang thụ án chung thân trong hệ thống nhà tù Đức và bị coi là đã thực hiện hành vi khủng bố. Theo tạp chí, sau một phiên tòa mà Kasivkov tỏ ra không quan tâm, đôi khi đeo tai nghe để nghe các nhân chứng và các đã được dịch của những người làm chứng chống lại anh ta. Kasivkov đã được chuyển đến một nhà tù an ninh cao không được tiết lộ ở Đức. Đại sứ quán Nga tại Berlin và Bộ Ngoại giao Nga từ chối trả lời yêu cầu bình luận của tạp chí. Tin nạn chôm chĩa của nước Mỹ. Cửa hàng Nike là cái cửa hàng bán giày ở phía đông bắc của thành phố Portland, Oregon được cho là sẽ đóng cửa do các vấn đề an toàn và an ninh. Hiệp hội Doanh nghiệp South District đã công bố hôm thứ Sáu trong một thông báo báo chí rằng Nike đã cho biết cửa hàng sẽ đóng cửa. Nike tuyên bố rằng công ty sẽ tái tạo không gian bán lẻ và đang xem xét các địa điểm trong tương lai như một phần trong kế hoạch phục hồi lâu dài của cộng đồng này. Hiệp hội Doanh nghiệp South District gọi kế hoạch đóng cửa vĩnh viễn cửa hàng là một đòn kinh tế lớn đối với cộng đồng. Thị trưởng Portland Ted Wheeler cho biết thành phố đã cố gắng hợp tác với Nike để giúp công ty giải quyết những thách thức về an toàn. Tuy nhiên, do lực lượng cảnh sát thiếu hụt nhân sự nên thành phố sẽ không cung cấp nhân viên làm nhiệm vụ từ cục cảnh sát Portland. Trong một tuyên bố hôm thứ Sáu, Wheeler cho biết nhóm của tôi và nhân viên thành phố đã làm việc không mệt mỏi và có thiện chí với Nike trong gần một năm để đưa các giải pháp sáng tạo cho những thách thức về an toàn của họ. Cuối cùng, thành phố không thể cung cấp cho Nike hoặc bất kỳ doanh nghiệp tư nhân nào khác với các nhân viên PPP ngoài nhiệm vụ tận tâm do sự thiếu hụt nhân sự của PPP. Tôi vẫn cam kết hỗ trợ thành công trong tương lai của Nike tại Portland và mong đợi những khoản đầu tư trong tương lai của họ vào cộng đồng của chúng tôi. Cửa hàng Nike là doanh nghiệp mới nhất rời khỏi Portland khi tội phạm và tình trạng vô gia cư tràn lan trong thành phố, nên sử dụng để đáp lại việc tiếp cận truyền thông liên quan đến vai trò của Hunter Biden ở Burisma, một công ty năng lượng của Ukraine. Thông báo báo chí của Ủy ban cho biết cuối ngày hôm đó, bà Bedingfield trả lời ông Swearing rằng Phó Tổng thống đã ký duyệt
việc này theo Demon Archer, một cuộc họp ban giám đốc của Burisma ở Dubai vào tối ngày 4 tháng 12 năm 2015. Hunter Biden gọi là DC để thảo luận về áp lực và Burisma yêu cầu anh ấy giảm bớt. DC là do ông Hunter Biden thời đó làm phó tổng thống đó. Chủ tịch Ủy ban James Comer, Cộng hòa Kentucky cho biết Joe Biden chưa bao giờ xây dựng một bức tường tuyệt đối giữa các giao dịch kinh doanh của gia đình ông và công việc chính thức của ông. Là cánh cửa văn phòng đã rộng mở đối với các cộng sự của Hunter Biden, Comer nói có bằng chứng về sự thông đồng trong nỗ lực tung tin trên phương tiện truyền thông về tình trạng tham nhũng của Burisma. Trong khi đó, Phó Tổng thống Joe Biden đang công khai thúc đẩy chương trình nghị sự chống lại tham nhũng ở Ukraine. Thật đáng ngờ, cộng sự của Hunter Biden đã có một tuyên bố truyền thông về Burisma được chính Phó Tổng thống Biden phê duyệt vào cuối ngày. Hunter Biden gọi đến DC để được giúp đỡ áp lực của chính phủ mà Burisma phải đối mặt. Người Mỹ yêu cầu trách nhiệm giải trình việc lạm dụng các văn phòng chính phủ này và lợi ích của gia đình Biden. Ủy ban giám sát và trách nhiệm giải trình sẽ tiếp tục theo dõi mọi bằng chứng để cung cấp sự minh bạch rất cần thiết cho người dân Mỹ. Các hồ sơ được Ủy ban giám sát yêu cầu trong bức thư gửi đến Colin Sogan, nhà lưu trữ Hoa Kỳ, bao gồm phiên bản hoàn chỉnh và chưa được biên tập lại của tất cả các tài liệu từ hồ sơ Hunter Biden, James Biden và các giao dịch kinh doanh nước ngoài của họ. Tất cả những tài liệu và thông tin liên lạc đến hoặc từ văn phòng điều hành của chủ tịch, chứ là của tổng thống, bao gồm nhưng không giới hạn văn phòng phó tổng thống, đến từ sao chép hoặc liên quan đến Eric Schwerin, David Archer, Watch Jeremiah, John Robinson, Rob Walker hoặc Jeffrey Cooper. Đó là những cái bí danh của ông Joe Biden đó. Tất cả các tài liệu thông tin liên lạc đến hoặc từ Kate Bedingfield, Michael Carpenter, Kathy Chung, Amos Hochstein, Colin Catt và Alexander McClure, đến từ sao chép hoặc liên quan đến Hunter Biden hoặc James Biden. Tất cả các lịch điều hành được tạo cho phó tổng thống lúc bấy giờ là Joe Biden đều có liên đại từ ngày 20 tháng 1 2009 đến ngày 20 tháng 1 2017. Tin liên quan tới cái máy mà để đo áp huyết á. Kết quả của cuộc nghiên cứu kéo dài 30 năm của các nhà nghiên cứu làm việc với Hiệp hội Tim mạch Hoa Kỳ cho thấy các bác sĩ nên đo áp huyết 2 lần, một khi bệnh nhân đang ngồi và lần thứ hai là khi bệnh nhân đang nằm. Đôi khi những người chỉ số áp huyết bình thường khi ngồi thẳng có thể bị tăng huyết áp khi họ nằm ngửa. Tác giả chính của nghiên cứu của Đức giao một sinh viên y khoa trường White Harvard cho biết nếu huyết áp chỉ được đo khi mọi người ngồi thẳng, nguy cơ mắc bệnh tim mạch có thể bị bỏ sót. Theo thông cáo báo chí của AHA, nghiên cứu kéo dài trên hơn 11.000 người trưởng thành có nguồn gốc khác nhau ở Hoa Kỳ cho thấy những người có chỉ số huyết áp cao khi ngồi thẳng và nằm có nguy cơ mắc bệnh tim, đột quỵ, đau tim cao hơn hoặc tử vong sớm so với người trưởng thành không bị cao huyết áp ở cả hai tư thế. Nghiên cứu mới đã được trình bày tại phiên họp khoa học về tăng huyết áp 2023 của AHA được tổ chức từ ngày 7 đến ngày 10 tháng 9. Các nhà nghiên cứu giải thích rằng hệ thống thần kinh tự trị điều chỉnh huyết áp ở các vị trí cơ thể khác nhau. Tuy nhiên trong lực đó có thể khiến máu tụ lại khi ngồi hoặc đứng thẳng, và cơ thể đôi khi không thể điều hòa huyết áp khi nằm, ngồi và đứng. Trong số các kết quả nghiên cứu, 16% người tham gia không bị huyết áp cao, chỉ số đo được trên 130/80. Khi ngồi bị huyết áp cao thì nằm ngửa. Để so sánh là 74%, tức khoảng 3/4 số người bị huyết áp cao ngồi cũng bị tăng huyết áp khi nằm. Những người tham gia bị huyết áp cao thì ngồi và nằm
ngửa có nguy cơ mắc bệnh tim mạch vành cao hơn 1.6 lần và nguy cơ tử vong sớm cao hơn là 1.83 lần. Họ cũng có nguy cơ tử vong vì bệnh tim mạch vành cao hơn 2.18 lần so với những đối tượng nghiên cứu không bị huyết áp cao khi ngồi hoặc nằm. Điều thú vị là những người trưởng thành bị huyết áp cao được đo khi nằm chứ không phải là ngồi, có nguy cơ cao tương tự như những người tham gia bị huyết áp cao và cả ngồi và nằm. Thông báo cáo báo chí của AHA cho biết, theo Study Files, giai đoạn đầu tiên của nghiên cứu bắt đầu vào năm 1987 và tiếp tục cho đến năm 1989, tổng cộng có 15.972 người trưởng thành sống ở Hoa Kỳ với hoàn cảnh khác nhau được đo huyết áp khi nằm hoặc ngồi. Hơn một nửa 56% là phụ nữ và 25% số người tham gia là người da đen. Dữ liệu huyết áp được thu nhập ở cả phòng khám ở nông thôn và thành thị. Sức khỏe của họ sau đó được theo dõi trong khoảng thời gian trung bình từ 25 đến 28 năm so với số liệu thống kê sức khỏe mới nhất được thu nhập từ năm 2011 đến 2013. Giao cho biết phát hiện của chúng tôi cho thấy những người có các yếu tố nguy cơ mắc bệnh tim và đột quỵ có thể được hưởng lợi về việc kiểm tra huyết áp trong khi nằm ngửa. Những nỗ lực kiểm soát huyết áp trong cuộc sống hàng ngày có thể giúp giảm huyết áp khi ngủ. Nghiên cứu trong tương lai nên so sánh số đo huyết áp khi nằm ngửa tại phòng khám với. Ông Joe Biden, đại diện nước Mỹ, cũng như là ông Tổng Bí thư của Đảng Cộng sản Việt Nam, thì hôm nay là ông Biden cũng đi về nước Mỹ, bay về nước Mỹ rồi. Thì cái thỏa thuận nâng cấp quan hệ hai nước là lên mức cao nhất đó. Thì đây cũng là một số cộng đồng người Việt, một số thì bên một người, số thì họ cũng không đồng ý. Tuy nhiên cái quan hệ này thì nó có lợi cho Đảng Cộng sản nhiều hơn cho cái người dân Việt Nam, và cái quan hệ này nó có lợi cho cái Hoa Kỳ. Lý do là tại vì Hoa Kỳ tuy nói là vấn đề nhân quyền dân chủ này nọ, nhưng mà đó là hình thức chứ không quan tâm. Nếu mà cái sự nâng cấp này thì quý vị cũng biết là những cái tiền bạc, tài sản của đảng viên Đảng Cộng sản cũng như những người liên hệ với Đảng Cộng sản thì đa số là nó chuyển qua Hoa Kỳ để nó đầu tư hoặc là cất giấu nhiều hơn. Một số nước Âu Châu cũng như Úc, Canada và một số ngân hàng bí mật khác. Tuy nhiên nước Mỹ là một cái nơi mà Cộng sản Việt Nam nó đưa thân nhân, đặc biệt là con của nó đi đến đâu, con cháu gì đó dòng họ nó đưa qua nước Mỹ nhiều nhất với mọi hình thức kết hôn, du lịch, đầu tư. Thì Mỹ nó có lợi, dù mày có ăn cắp đàn áp trong nước đó là cái chuyện của chúng mày, nhưng mà rốt cuộc rồi cái nguồn tiền cũng chạy về nước Mỹ, thì Mỹ nó dùng cái tiền đó để mà nó đầu tư, nó làm ra những cái lợi lộc khác, thì tiền cũng rót về nước Mỹ mà thôi. Thì đây là có lợi cho nước Mỹ rất là nhiều. Thì Đảng Cộng sản nó chống Mỹ, nó đánh đuổi Mỹ đủ thứ trong thời gian trước năm 1975. Tuy nhiên hiện nay thì nó lại trở lại cái vấn đề là nếu mà nó không có cuộc chiến để gây nhiều triệu người Việt Nam chết và bị thương đó, thì chúng ta, cái đất nước Việt Nam của chúng ta hiện nay nó phát triển rất là tốt. Nhưng mà trong một cái thời gian Cộng sản nó đi theo chủ nghĩa Cộng sản để mà nó chiếm miền Nam đó, thì cái thời gian đó quý vị cũng biết năm 75 cho đến 1986 thì quý biết rất là cực khổ, và nó triệt tiêu hết tất cả những cái chất xám của miền Nam. Thì bây giờ nó trở lại cái nguyên thủy lúc trước, cũng như là Việt Nam Cộng Hòa với thời Mỹ, và cái mức quan hệ ban giao của nó cũng là giao thương thì nó cũng trở lại như ngày xưa, chứ nó không có đổi mới, mà nó đổi về cái số cũ. Thì đánh đuổi thì rốt cuộc thì nó cũng rước, chống Mỹ thì nó cũng rước Mỹ, và cũng nhờ Mỹ. Quý vị cũng biết là Cộng sản Việt Nam là nó xuất cảng qua Mỹ khoảng 120 mấy tỷ đô la, cái là bằng trên 1/3 của cái tổng sản lượng mà nó xuất khẩu ra toàn thế giới. Mỹ là một nước nó xuất cảng bán hàng nhiều nhất. Tin tiết lộ ra về ông cố tổng thống John F. Kennedy hạ sát, thì hôm nay thì chính phủ Hoa Kỳ cũng mở ra một số hồ sơ bí mật thêm về cái chết của ông cố tổng thống John F. Kennedy. Trong một tiết lộ đáng kinh ngạc, cựu nhân viên mật vụ Paul Landis, 88 tuổi, người đã có mặt cùng tổng thống John F. Kennedy trong vụ ám sát ở Dallas
gần 6 thập niên đã đưa ra những câu hỏi mới xung quanh lý thuyết khét tiếng về viên đạn ma thuật. Landis, người được giao nhiệm vụ bảo vệ đệ nhất phu nhân Jackie Kennedy khi đoàn xe tổng thống đi ngang qua Dealey Plaza vào năm 1963, trong cuốn sách sắp xuất bản của ông có tựa đề Nhân chứng cuối cùng, dự kiến xuất bản vào tháng 10, kể một câu chuyện chưa bao giờ được tiết lộ công khai. Nói chuyện với The New York Times, Landis nhớ lại rằng khi đứng cách tổng thống chỉ có vài bước chân, anh đã nghe âm thanh không thể nhầm lẫn của tiếng súng. The Times đưa tin trong một khoảnh khắc ngắn ngủi khi đứng trên ván chạy của đoàn xe, anh ấy bám vào hy vọng mong manh rằng đó có thể là một quả pháo hoặc một chiếc lốp bị nổ, nhưng sau đó một phát súng khác vang lên và một phát nữa và tổng thống ngã xuống. Một cách chi tiết ớn lạnh, Landis khẳng định rằng anh phải ẩn nấp để tránh bị cắt não của tổng thống bắn tung tóe. Ở đây, chuyện của Landis khác với những phát hiện chính thức của chính phủ giữa sự hỗn loạn sau đó. Anh ta cáo buộc rằng anh ta đã lấy được một viên đạn găm ở ghế sau viên xe nơi Kennedy ngồi và đặt nó lên cán bệnh viện của tổng thống để kiểm tra. Viên đạn 6.5mm này trước đây được cho là đã được phát hiện trên cán của tổng thống đốc bang Texas John Connally sau khi rơi xuống, và vết thương ở đùi được mệnh danh là nổi tiếng viên ma đạn thuật. Kết luận của Ủy ban Warren rằng viên đạn này cho tay súng đơn độc Lee Harvey Oswald bắn đã xuyên qua cổ họng Kennedy từ phía sau đó gấp vào vai phải của Connell trước, vì gây thêm vết thương ở lưng, ngực, cổ tay và đùi của ông. Báo cáo xác định rằng một phát bắn trượt đoàn xe, một phát khác trở thành viên đạn thần kỳ và phát cuối cùng trúng vào đầu của tổng thống Kennedy một cách chí mạng. Landis cho rằng anh ta đã đặt viên đạn vào cán của Kennedy vào bệnh viện, nhưng bây giờ tin rằng tại một thời điểm nào đó viên đạn đã chuyển từ cán của tổng thống sang cán của thống đốc, trong khi họ được đặt cùng nhau như anh ta truyền đạt cho The Times. Ủy ban Warren đã loại trừ khả năng viên đạn xuất phát từ cán của tổng thống, một thực tế khiến Landis vô cùng lo ngại. Anh ấy nhận xét không có ai ở đó để bảo vệ hiện trường, và đó là một nỗi bận tâm lớn đối với tôi. Tất cả các đặc vụ có mặt ở đó đều tập trung vào tổng thống. Mọi chuyện diễn ra quá nhanh và tôi chỉ sợ rằng đó là một bằng chứng mà tôi nhận ra ngay rất quan trọng, và tôi không muốn nó biến mất hoặc bị thất lạc. Đúng là như vậy, Paul. Anh phải đưa ra quyết định và tôi đã nắm bắt được nó. Landy, người chưa bao giờ được Ủy ban Warren phỏng vấn, cho rằng viên đạn đã bắn trúng Kennedy nhưng không đủ năng lượng, không xuyên qua sâu vào cơ thể của ông và cuối cùng bật ra trước khi ông được đưa ra khỏi xe. Giờ đây anh thừa nhận có những nghi ngờ về niềm tin bấy lâu và rằng Oswald hành động một mình. Landy tâm sự, tại thời điểm này tôi bắt đầu nghi ngờ bản thân mình. Bây giờ tôi bắt đầu thắc mắc. Điều đáng chú ý là viên đạn, theo báo cáo của Ủy ban Warren, được tìm thấy hoàn toàn nguyên vẹn, trùng hợp với về mặt pháp lý của khẩu súng trường Magniture Camano của Oswald. James Robert, một luật sư và nhà sử học có trụ sở tại Ohio, đã nghiên cứu sâu rộng về vụ án ám sát và hồ sơ. Landis nhớ lại ký ức của mình về ngày định mệnh đó, dự đoán rằng cuốn sách của ông sẽ khơi dậy những câu hỏi mới về vụ ám sát Kennedy. Robert nói với The Times, nếu những gì anh ta nói đúng đều mà tôi có xu hướng tin tưởng thì có khả năng sẽ mở lại câu hỏi về khả năng súng thứ hai. Nếu không muốn nói là nhiều hơn, nếu viên đạn mà chúng ta gọi là viên đạn ma thuật hay viên đạn nguyên sơ dừng lại sau lưng tổng thống Kennedy, điều đó có nghĩa là luận điểm trọng tâm của báo cáo Warren lý thuyết về một viên đạn là sai. Anh ta nói thêm rằng điều này có thể ám chỉ Connally đã bị bắn bởi một viên đạn riêng biệt, không phải bởi Oswald, người mà anh ta tin rằng không thể nạp đạn đủ nhanh. Khái niệm về nhiều khả năng xả súng đã là một lý thuyết dai dẳng kể từ ngày sau vụ ám sát Kennedy. Robert nhận xét với Vanity Fair và những người khác sẽ phải phân tích đầy đủ bằng chứng để xem hiện tại nó vẫn đến đâu, thì cái
tổng thống Mỹ mà bị bắn thời của ông tổng thống Việt Nam Cộng hòa mình, ông Ngô Đình Diệm đó. Thì bây giờ thì những cái hồ sơ nó cũng vẫn còn trong vòng bí mật, và tổng thống Trump ông nói ông tái đắc cử ông sẽ đưa ra thêm hồ sơ, những cái hồ sơ mà còn giữ lại cái vụ ông Kennedy bị bắn.